Em ơi, mới được giấy khen à? Sao lại mang theo dán vào áo thế kia? Mang theo để người ta biết mình là người thông minh, để họ biết mình là người có học. Thế cho anh hỏi là 10 cộng 10 bằng bao nhiêu? 10 cộng 10 bằng 100, 20 cộng 20 bằng 200. Còn đúng đâu. Thế sao lại được giấy khen? Giỏi viết chữ lem mà, chứ không giỏi tính toán đâu. Chưa nhìn thấy người có học bao giờ à? Xuồng nhà ông này khô hết rồi kìa. Đúng rồi. Ở bên kia khói to thế. Đang nướng đồ à nhỉ? Thời tiết này là nướng đồ là chuẩn đấy. Ngon đấy. Đi xem thử nào. Wow, khói to thế nhỉ? Đang nướng cái gì đấy nhỉ?